Sáng này á, tôi có pha một ly cà phê đen thật đậm. Ngoài trời thì đang mưa rào tấp nập luôn. Cái không khí á, nó mang lại một cảm giác khá là tĩnh lặng, kiểu rất hợp để ngẫm nghĩ vài thứ. Nghe thư giãn nhỉ? Mưa rào và một ly cà phê nóng thì đúng là combo hoàn hảo để bắt đầu ngày mới rồi. Đúng thế, nhưng mà trong cái lúc nhâm nhi đó, tôi chợt nhận ra một sự thật khá là, có thể nói là phũ phàng. Ồ, sự thật gì mà lại phũ phàng ngay trong lúc đang thư giãn thế? Ý là chúng ta có thể gắn bó với một quán cà phê quen thuộc suốt 5 năm ròng rã nha. Nhưng rồi chỉ vì một cơn mưa rào vội vã thôi, mình lại sẵn sàng ở nhà tự pha một ly cà phê gói cho xong chuyện. À, tôi hiểu ý này. Sự trung thành đôi khi mỏng manh hơn chúng ta nghĩ rất nhiều. Của chúng ta. Một sự kết nối rất thú vị. Hôm nay chúng ta sẽ phân tích một tài liệu cực kỳ hay từ một chuyên gia sales trong ngành logistics, đúng không? Chuẩn luôn. Và trong cái tài liệu lặn sau hôm nay á, cái sự phản bội trong kinh doanh, nó thậm chí còn rẻ mạt hơn cái ly cà phê sáng nay của tôi rất nhiều. Khách hàng hoàn toàn có thể vứt bỏ một mối quan hệ đối tác làm ăn nhiều năm chỉ vì đối thủ đưa ra một mức giá rẻ hơn, đúng $5. Chà, $5. Nghe thì có vẻ vô lý, nhưng đó lại là một thực tế cực kỳ tàn khốc. Không chỉ riêng trong ngành logistics đâu, mà ở hầu hết các ngành dịch vụ B2B hiện nay đều như vậy cả. Nhưng mà tại sao lại thế nhỉ? Kiểu làm ăn bao nhiêu năm, hiểu ý nhau rồi, tự nhiên quay xe chỉ vì $5. Thực ra nếu chúng ta đào sâu vào tâm lý học hành vi một chút, thì khách hàng không hề vô tình hay ác ý đâu. Họ chỉ đang tuân theo một cơ chế sinh tồn rất cơ bản của não bộ trong môi trường kinh doanh thôi. Đó là tối ưu hóa nguồn lực. Tối ưu hóa nguồn lực? Ý là não bộ tự động bật chế độ tiết kiệm năng lượng á? Đúng rồi, khi mà chúng ta cung cấp một dịch vụ mà khách hàng không thể nhìn thấy sự khác biệt rõ rệt về mặt cốt lõi. Ví dụ nhé, một container hàng hóa vẫn đi từ cảng Hải Phòng đến Long Beach, mất chừng đó ngày, rủi ro thì tương đương nhau, thì dịch vụ đó lập tức bị biến thành một món hàng hóa thông thường, tiếng Anh gọi là commodity. À, kiểu như mua mớ rau ngoài chợ, hàng nào cũng như hàng nào. Chính xác. Và trong một thế giới mà mọi thứ trông có vẻ giống hệt nhau, não bộ sẽ tự động tắt đi các bộ lọc phân tích phức tạp. Nó chỉ tìm kiếm một điểm neo duy nhất để ra quyết định thôi. Và cái điểm neo đó chính là con số. Là giá cả, chuẩn luôn. Khi giá trị trở nên vô hình, thì chi phí trở thành thứ hữu hình duy nhất để họ đưa lên bàn cân so sánh. Vậy thì để thoát khỏi cái bẫy giá cả này, tài liệu có đưa ra một khái niệm nghe khá là tham vọng. Đó là đừng hạ giá, mà hãy biến bản thân thành một nỗi ám ảnh tích cực trong tâm trí khách hàng. Một nỗi ám ảnh tích cực, nghe rất là gợi hình đúng không? Nhưng mà khoan đã, thú thật nha, cụm từ ám ảnh này nó đầy mùi phiền phức á. Nó làm tôi liên tưởng ngay đến một kẻ bám đuôi, kiểu stalker suốt ngày gửi hàng tá tin nhắn làm phiền người ta. Đó là một rủi ro rất dễ mắc phải. Chứ sao nữa, nếu chúng ta cứ liên tục dội bom tin nhắn, gọi điện ép uổng, thì chắc chắn phản xạ đầu tiên của bất kỳ ai cũng là bực mình và nhấn nút chặn liên lạc ngay lập tức. Làm sao để xuất hiện liên tục mà không khiến người ta muốn block mình đây? Câu hỏi rất hay, và tài liệu đã vạch ra một ranh giới vô cùng rõ ràng. Đó là sự khác biệt giữa việc tạo ra cortisol và dopamine trong não bộ của người nhận. À, hormone căng thẳng và hormone hạnh phúc. Đúng thế, mỗi lần một người bán hàng xuất hiện chỉ để lấy đi một thứ gì đó, kiểu như lấy thời gian của khách để nghe điện thoại, lấy tiền hay cứ cố ép một đơn hàng, thì họ đang kích hoạt một lượng nhỏ cortisol trong người đối diện. Tức là gây ra sự căng thẳng áp lực. Kiểu đó thì đúng là bám đuôi rồi. Ngược lại nha, một nỗi ám ảnh tích cực xảy ra khi mỗi lần chúng ta xuất hiện, chúng ta trao đi một giải pháp, chúng ta gỡ rối một vấn đề hoặc cung cấp một thông tin gì đó giúp cuộc sống của họ dễ thở hơn. À, và lúc này thì mình kích hoạt dopamine của họ. Chính xác, chúng ta không cần là một người đang trèo kéo cố chốt đơn nữa, mà chúng ta đang âm thầm lập trình lại tiềm thức của họ để họ xem chúng ta như một nguồn tài nguyên thực sự quý giá. Cái này làm tôi liên tưởng ngay đến động thái của một người đang đi tán tỉnh vậy á. Ồ, tán tỉnh sao? Một ví dụ rất đời thường, nghe hợp lý đấy. Thì rõ ràng, nếu ngày nào mở mắt ra cũng dập khuôn gửi một cái tin nhắn kiểu em ăn cơm chưa, em có nhớ anh không, thì đúng là thảm họa. Nó y hệt như việc gõ cửa khách hàng rồi hỏi là anh ơi, tuần này xưởng mình có đơn hàng nào không? Đúng, một sự đòi hỏi phản hồi liên tục. Sự tẻ nhạt và áp lực đòi hỏi đó nó sẽ bóp nghẹt mọi cảm xúc luôn. Người nhận tin nhắn sẽ cảm thấy bản thân họ chỉ là một mục tiêu đang bị khai thác. Hình ảnh so sánh đó giải thích hoàn hảo cái cơ chế phòng vệ của tâm lý con người luôn đấy. Những câu hỏi mang tính chất đòi hỏi sự phản hồi, nó vô tình tạo ra một khoản nợ nần về mặt cảm xúc. Nợ nần cảm xúc? Nghe mệt mỏi thật sự. Vậy làm sao để gỡ bỏ cái áp lực này? Để giải quyết thì tài liệu giới thiệu một chiến thuật rất cụ thể. Đó là công thức 1371. 1371. Nghe như mật mã vậy. Nó là cái gì thế? Đây không đơn thuần chỉ là một cái lịch nhắc nhở gửi tin nhắn đâu. Nó là cả một hệ thống phân bổ giá trị.
được thiết kế cực kỳ khéo léo dựa trên nhịp độ tiếp nhận tự nhiên của não bộ con người. Vậy nhịp độ này nó được tính toán như thế nào để qua mặt được hàng rào phòng vệ của khách hàng? Công thức này chia các mốc thời gian tương tác sau lần gặp mặt hoặc báo giá đầu tiên. Mình bắt đầu với ngày 1 nhé. Ok, ngày 1. Thường thì tâm lý chung là sẽ gọi điện hối thúc xem khách chốt giá chưa, đúng không? Đúng, nhưng làm thế là sinh ra cortisol ngay. Thay vào đó, ngày 1, chúng ta gửi một thông điệp thuần túy mang tính cung cấp công cụ. Cung cấp công cụ, cụ thể là sao? Chẳng hạn như nhắn một cái tin: gửi anh lịch tàu chạy mới nhất tuyến Hải Phòng đi Long Beach tháng này để xưởng mình chủ động lên kế hoạch sản xuất. Và đặc biệt, kèm thêm câu: anh không cần phản hồi lại email này đâu ạ. Điều gì theo góc nhìn của anh? Nó hạ bệ hoàn toàn cái hàng rào phòng thủ của người ta xuống. Ý là thay vì dồn họ vào thế phải đưa ra quyết định là mua hay không mua, thì mình đưa cho họ một cái bản đồ để họ tự dò đường. Trọng tâm lúc này nó chuyển từ cái bài toán doanh số của mình sang cái bài toán kế hoạch của họ rồi. Hoàn toàn chính xác, một sự dịch chuyển cực kỳ tinh tế. Rồi sau đó chúng ta sang ngày 3. Ngày 3 thì mình nâng cấp như thế nào? Chúng ta nâng giá trị lên một bậc bằng việc cảnh báo biến động thị trường. Một tin nhắn ngắn gọn thôi, kiểu thị trường đang dục dịch tăng phụ phí nhiên liệu, cước vận tải biển tuần sau dự kiến sẽ nhích lên, báo để bên anh xem có lô hàng nào cần đẩy đi sớm thì triển khai luôn để tiết kiệm chi phí. Chà, ở bước này thì cái định vị của mình nó đổi hẳn luôn rồi. Mình vừa khoác lên người một tấm áo của người cố vấn quản trị rủi ro. Ý là chúng ta đang bảo vệ túi tiền của khách hàng, chứ không phải đang nhòm ngó vào túi họ nữa. Việc này thay đổi hoàn toàn cục diện tâm lý. Rõ ràng, nếu tôi nhận được tin nhắn đó, tôi sẽ không nghĩ đây là một lời chào hàng đâu. Tôi coi nó như một đặc quyền tình báo vậy ạ. Rất chính xác. Nhưng mà tôi đồng ý là cảnh báo rủi ro thì hay, tạo được lòng tin. Dù vậy, nếu mình cứ đóng vai nhà phân tích thị trường suốt, người ta lại quên mất cái năng lực thực thi cốt lõi của mình thì sao? Đến bao giờ thì chúng ta mới thực sự được khoe cơ bắp, chứng minh là mình có năng lực dọn dẹp rắc rối thực tế? Câu hỏi rất thực tế. Và đó chính là nhiệm vụ của mốc thời gian tiếp theo, ngày 7. Ngày 7 mới là lúc bùng lụa. Đúng vậy, nhưng cách làm ở đây cũng phải cực kỳ khéo. Chúng ta không gửi profile công ty khô khan, cũng không vỗ ngực xưng tên khoe khoang thành tích đâu, mà hãy kể một câu chuyện. Một case study thực tế. Đúng thế. Ví dụ, kể lại quá trình mà chúng ta vừa giải cứu thành công một lô hàng bị kẹt ở hải quan với thủ tục vô cùng phức tạp cho một đối tác giấu tên nào đó. Nhưng mà tại sao lại là kể chuyện nhỉ? Ý là sao không đưa ra mấy cái con số thống kê kiểu như tỷ lệ giao hàng đúng hạn là 99% chẳng hạn. Con số thì nghe nó có vẻ khoa học và thuyết phục hơn chứ. Đó lại là một lầm tưởng rất phổ biến trong ngành sales đấy. Thật sao? Lầm tưởng thế nào? Sự thật là não bộ con người phản ứng với các con số thống kê bằng tư duy phản biện. Cái hạch hạnh nhân trong não bộ vùng amygdala, nó sẽ lập tức bật radar soi xét xem là mấy con số này có bị thổi phồng lên không. Kiểu thấy số là tự động nghi ngờ. Đúng rồi, nhưng khi nghe một câu chuyện, cái cơ chế phòng vệ đó lại tự động được tắt đi. Chúng ta đã được lập trình sinh học để đồng cảm với các câu chuyện từ hàng ngàn năm trước. Cái thời mà con người còn ngồi quây quần quanh đống lửa rồi. Ra là thế, nên khi nghe về một lô hàng được giải cứu, khách hàng sẽ vô thức đặt bản thân họ vào vị trí của nhân vật chính trong chuyện đó luôn. Chính xác, họ sẽ tự động cảm nhận được cái sự nhẹ nhõm khi vấn đề được giải quyết êm xuôi. Nghệ thuật kể chuyện chính là cách gieo cấy năng lực của chúng ta vào đầu khách hàng một cách êm ái và ít bị phản kháng nhất. Rất sâu sắc. Và rồi sau đó mình đến tháng 1 đúng không? Đúng, mốc tháng 1 là về việc chăm sóc cảm xúc. Một tin nhắn mùng 1 đầu tháng chúc hàng hóa lưu thông trơn tru, làm ăn thuận lợi, không rớt container nào chẳng hạn. Toàn bộ cái chuỗi 1371 này nó tạo ra một lớp lang cảm xúc rất là dày dặn. Nó xây dựng hẳn một phản xạ có điều kiện luôn đó. Mà chính là người đã liên tục cung cấp giá trị cho họ trong suốt thời gian qua. Một sự chiếm lĩnh tâm trí hoàn hảo. Nhưng mà khoan đã, lý thuyết thì nghe bao giờ cũng rất là mượt mà, hoàn hảo, nhưng thực tế thì khốc liệt hay nhiều. Giả sử nhá, tôi là một chuyên viên đang có tới 500 khách hàng tiềm năng đi. Một con số khá lớn đấy. Vâng, sáng mở mắt ra mà tôi phải ngồi tỉ mẩn canh lịch xem ai đang ở ngày 1, ai đang ở ngày 3 để gõ từng cái tin nhắn Zalo gửi đi. Thì chắc chắn tôi sẽ chết đói hoặc là kiệt sức trước khi kịp mở rộng quy mô. Cái sự tận tâm mà cứ làm bằng tay thủ công thế này rõ ràng là một cái bẫy. Một điểm mù rất sắc sảo mà tài liệu cũng đã lường trước được. Sự kiệt sức là có thật nếu chúng ta hiểu sai về cách vận hành hệ thống. Vậy tài liệu gỡ rối chỗ này thế nào? Để giải quyết cái bài toán quy mô này, tài liệu đưa ra khái niệm ngọn hải đăng kỹ thuật số. Ngọn hải đăng kỹ thuật số? Nghĩa là mình phải làm gì? Anh cứ nghĩ về bản chất của một ngọn hải đăng đi. Nó đâu cần biết là có bao nhiêu con tàu đang đi trên biển đúng không? Đúng rồi, nó chỉ đứng một chỗ thôi. Chuẩn. Nhiệm vụ của nó chỉ là đứng vững ở đó và tỏa sáng đều đặn theo một chu kỳ nhất định.
Áp dụng vào công việc, đó là lúc chúng ta phải xây dựng các hệ thống tự động hóa. À, tự động hóa như email marketing. Hoặc một group Zalo cập nhật bản tin thị trường hàng tuần. Và nhớ là cài đặt không cho phép bình luận rác. Chúng ta phải số hóa cái sự tận tâm đó lên. Cái này hay nhỉ? Cứ thử tưởng tượng cái này nó giống hệt như một tiệm bánh mì ở ngay đầu ngõ nhà tôi vậy á. Ồ, tiệm bánh mì thì liên quan gì đến ngọn hải đăng nhỉ? Liên quan chứ. Rõ ràng là không phải ngày nào tôi cũng ăn bánh mì bơ tỏi của họ. Nhưng mà sáng nào đi ngang qua đi làm, cái quạt thông gió của tiệm nó cũng phả ra một cái mùi bơ thơm lừng xộc thẳng vào mũi tôi luôn. À, một sự hiện diện rất quyến rũ. Đúng vậy, người ta đâu có bao giờ chạy sổ ra giữa đường níu áo rồi ép tôi mua bánh đâu. Họ chỉ đơn giản là tỏa ra cái hương thơm đó một cách đều đặn và kiên trì mỗi ngày. Và kết quả là gì? Kết quả là bất cứ khi nào cái dạ dày của tôi nó cồn cào, não phát ra tín hiệu cần ăn sáng một cái, là hình ảnh ổ bánh mì đó lập tức hiện lên đầu tiên trong đầu. Cái bản tin thị trường tự động mỗi tuần mà chị vừa nói ấy, nó chính là cái mùi bơ tỏi đấy. Một sự liên kết tuyệt hảo luôn. Ví dụ đó giải thích chính xác cho hiệu ứng Mere Exposure Effect, hay còn gọi là hiệu ứng tiếp xúc thường xuyên trong tâm lý học. Tức là cứ xuất hiện nhiều là người ta sẽ quen và thích, đúng không? Đúng vậy, ngay cả khi khách hàng họ không thèm mở email ra đọc, không thèm thả một cái tim nào vào tin nhắn Zalo của chúng ta, thì mắt của họ vẫn lướt qua cái tên công ty và cái tiêu đề bản tin. Mưa dầm thấm lâu. Sự hiện diện đều đặn, không hề đe dọa, mang dáng dấp của một chuyên gia nắm vững nhịp đập thị trường. Nó sẽ dần dần tái định vị hình ảnh của chúng ta trong tiềm thức của họ. Để rồi khi thời cơ chín muồi, kiểu lúc họ gặp rắc rối với nhà cung cấp cũ chẳng hạn, thì họ sẽ tự động bơi về phía ngọn hải đăng của chúng ta. Chi phí thì gần như bằng không, nhưng hiệu quả bám đuôi tâm trí thì vô cùng sâu sắc. Quá hay. Nhưng mà nhắc đến việc tối ưu hóa thời gian và nguồn lực thì dù mình có cái ngọn hải đăng tự động kia rồi, sức lực của con người trong một ngày vẫn là hữu hạn thôi. Kiểu gì thì chúng ta vẫn phải nhấc điện thoại lên và gọi điện chăm sóc một ai đó cụ thể chưa? Chắc chắn rồi, không thể tự động hóa 100% được. Thế thì tôi lại tưởng tượng thế này. Lúc này nó giống như mình đang đứng trong bếp và nấu một nồi canh chua vậy. Nấu canh chua. Hôm nay toàn những ví dụ ẩm thực rất sinh động nhá. Thì nấu canh chua là cả một nghệ thuật phân bổ sự chú ý khắt khe nhất đấy. Nếu mình lơ là một chút thôi nhá, lửa mà to quá thì cà chua nát bét, độ bóc thì như từ, nêm nếm sẽ chợt nhịp ngay lập tức. Đúng là một món ăn cần sự tỉ mỉ. Khi mà cái nồi canh nó đang sôi sùng sùng trên bếp, nó đòi hỏi sự hiện diện 100% của mình. Trong khi đó, cái rổ rau sống bên cạnh chưa kịp rửa, cứ để đó thêm 30 phút nữa cũng chẳng héo được, đúng không? À, tôi bắt đầu hiểu ý của anh rồi. Trong công việc cũng vậy thôi. Nếu mình không biết ai là cái nồi canh đang sôi, ai là rổ rau chưa rửa, chúng ta sẽ loạn nhịp và làm hỏng bét mọi thứ. Cái ẩn dụ nồi canh chua của anh nó mô tả chính xác cơ chế của hệ thống đèn giao thông Traffic Light System trong việc quản lý dữ liệu mà tài liệu đề cập đến đấy. Hệ thống đèn giao thông, nó hoạt động thế nào? Vấn đề lớn nhất của những người làm dịch vụ hiện nay là họ đối xử với hàng ngàn số điện thoại trong danh bạ một cách cao bằng như nhau. Ai cũng gọi, ai cũng chăm sóc y chang nhau. Đúng vậy. Việc cao bằng này nó tạo ra một sự quá tải nhận thức. Não bộ con người không thể nào xử lý cùng một lúc hàng trăm mối quan hệ ở cùng một cường độ cao được. Rõ ràng là sẽ bị kiệt sức. Nên việc phân loại thành các mảng màu khác nhau giúp giải phóng dung lượng não bộ, cho phép chúng ta đạt được cái trạng thái dòng chảy, flow state khi làm việc. Vậy chúng ta hãy làm rõ các mảng màu này đi, để xem nồi canh và rổ rau nó được sắp xếp cụ thể ra sao. Bắt đầu với màu đỏ trước nha. Đây là những khách hàng nét nhất. Chính là cái nồi canh đang sôi sùng sục trên bếp của anh đấy. Họ là những người như thế nào? Họ đang có đơn hàng chờ chốt, đang trong mùa kinh doanh cao điểm, hoặc là đang gặp một cái sự cố nào đó cần xử lý gấp. Với nhóm màu đỏ này, năng lượng của chúng ta phải dồn vào 100%, mỗi ngày đều phải bám sát tình hình của họ. Chỗ này thì quá hợp lý rồi. Còn tiếp theo? Tiếp đến là màu vàng. Đây là nhóm tiềm năng, họ đang ở giai đoạn nâng lên đặt xuống các báo giá. Với nhóm này thì mình không thể ép băng lửa to được, đúng không? Chính xác, ép là sẽ gây tác dụng ngược ngay. Đây là lúc chúng ta phải vặn nhỏ lửa để lưu diêu thôi, tức là dùng chính cái công thức 1371 lúc nãy để hâm nóng mối quan hệ, cung cấp giá trị từng chút một để họ tự nhận ra chúng ta là lựa chọn tốt nhất. Rất tinh tế. Thế còn màu xám thì sao? Chắc là cái rổ rau chưa rửa rồi. Đúng thế. Màu xám là những khách hàng hiện tại hoàn toàn hết nhu cầu. Có thể là họ đổi ngành kinh doanh hoặc xưởng tạm đóng cửa. Vậy mình bỏ qua họ luôn à? Không bỏ hẳn, mà là tạm gác họ sang một bên, thiết lập một cái chế độ hỏi thăm nhẹ nhàng, kiểu 1 tháng một lần thôi, để duy trì cái sợi dây kết nối tối thiểu là được. Rất là logic. Nhưng mà khoan đã, tôi thấy bức tranh này nó đang thiếu một cái mảnh ghép cực kỳ quan trọng. Mảnh ghép gì nhỉ? Thế còn những khách hàng mà chúng ta đã chốt đơn xong xuôi hết rồi, hàng đã giao tận tay an toàn, tiền đã tinh tinh về tài khoản rồi thì sao? À, ý anh là những thương vụ đã thành công. Đúng rồi, món ăn đã dọn lên đĩa rồi, cứ thế là xong mang ra ăn thôi. Mình rảnh tay đi nấu món khác chứ.
kiểu xếp họ vào luân màu xám, rồi chuyển sự tập trung sang tìm kiếm khách hàng mới đúng không? Ô không, nếu tư duy như vậy là chúng ta đang tự tay ném đi cái tài sản quý giá nhất của toàn bộ quá trình kinh doanh đấy. Thật sao? Tài sản gì cơ? Tài liệu gạch chân đỏ chót ở chỗ này luôn. Những người đã trải qua dịch vụ của chúng ta và cảm thấy hài lòng, họ nằm ở vùng màu xanh. Tuyệt đối không bao giờ được bỏ rơi họ. Tại sao lại quan trọng đến vậy? Tiền mình cũng nhận rồi mà. Trái lại nhé, họ phải được chăm sóc với một chiến lược hoàn toàn riêng biệt, bởi vì họ chính là chiếc chìa khóa vạn năng để tạo ra những khách hàng màu đỏ mới thông qua một cơ chế gọi là referral, tức là sự giới thiệu. Giới thiệu à? Ý là mình nhờ họ đi bán hàng hộ mình á? Làm sao để một người vừa mới phải trả tiền cho mình lại sẵn lòng đi quảng cáo miễn phí cho dịch vụ của mình được? Chỗ này anh hiểu lầm bản chất rồi. Bản chất của sự giới thiệu không phải là bắt họ đi bán hàng hộ. Khi một người giới thiệu dịch vụ cho bạn bè hay đối tác của họ, về mặt tâm lý, họ đang mang chính cái uy tín cá nhân của mình ra để bảo chứng cho chúng ta. À, tức là họ cược cái danh dự của họ vào mình. Đúng vậy. Não bộ con người thì luôn có xu hướng tin tưởng vào những người thuộc cùng bộ lạc của mình. Nếu một người lạ hoắc gọi điện chào hàng, thì cái radar nghi ngờ nó bật lên mức tối đa ngay. Đương nhiên rồi, ai mà chẳng đề phòng người lạ. Nhưng nếu một thành viên trong bộ lạc kiểu như một người bạn thân hay một đối tác làm ăn cũ mà nói rằng cứ yên tâm giao hàng cho cái bên này đi, họ xử lý thủ tục cực kỳ mượt mà, thì lúc đó toàn bộ hàng rào phòng thủ bị dỡ bỏ ngay lập tức. Tuyệt vời. Lòng tin lúc này nó được kế thừa nguyên vẹn. Ra cái món ăn dọn lên mâm không phải là kết thúc. Nó không hề là kết thúc. Nó là lúc chúng ta xin một lời nhận xét, để khách hàng đó ngày hôm sau dắt thêm 10 người bạn của họ tới quán mình nữa. Cái khái niệm lòng tin được kế thừa nguyên vẹn này nó thực sự định hình lại toàn bộ bức tranh của nghề sales luôn. Thay vì mỗi ngày mình cứ phải vác cuốc đi phá đá mở một con đường mới đầy chông gai, thì chúng ta sử dụng chính những con đường cao tốc đã được trải nhựa sẵn từ uy tín của những người đi trước. Quá hay. Và khi áp dụng cái hệ thống màu sắc này vào công việc, thì mỗi buổi sáng bước vào bàn làm việc, cái sự hoang man kiểu ôi hôm nay mình phải làm gì đây ta, nó sẽ biến mất hoàn toàn. Đúng vậy. Nó dẫn đến một hệ tư tưởng cốt lõi mà chuyên gia logistics này đã đúc kết lại thành một câu rất hay: không bao giờ hết việc. Không bao giờ hết việc. Nghe vừa áp lực vừa đầy động lực nhỉ? Ý của câu đó là khi dữ liệu đã được phân luồng rõ ràng thành đỏ, vàng, xanh, xám, thì cái sự rảnh rỗi trong giờ làm việc nó không phản ánh việc thị trường đang khan hiếm khách hàng đâu. Mà nó đang tố cáo điều gì? Nó đang tố cáo rằng cái hệ thống phân loại của chúng ta đang bị đình trệ, bị tắc nghẽn. Hiểu rồi. Mục tiêu mỗi ngày của chúng ta trở nên cực kỳ trong suốt luôn, kéo khách từ vùng xám sang vùng vàng, xong rồi dùng công thức 1371 để nung nóng từ vàng sang đỏ. Và cuối cùng là phục vụ xuất sắc cái vùng đỏ đó để chuyển hóa họ thành những đại sứ uy tín ở vùng màu xanh. Và toàn bộ cái quá trình biến đổi màu sắc, dịch chuyển trạng thái tâm lý này, nó dẫn chúng ta đến một châm ngôn cốt lõi. Một câu nói mà tôi nghĩ là nó tóm gọn lại toàn bộ sự dịch chuyển từ việc chỉ đi bán sức lao động thuần túy sang việc thực sự quản trị tâm lý học hành vi. Câu nói đó chính là: sự chuyên nghiệp không nằm ở bộ vest đắt tiền bạn mặc, cũng không nằm ở những lời hứa hẹn hòa mỹ, mà nó nằm ở cái cách bạn quản lý sự hiện diện của mình trong tâm trí người khác. Sự hiện diện trong tâm trí người khác? Chà, nghĩ lại thì dù chúng ta đang làm trong ngành vận tải, ngành công nghệ, giáo dục, hay thậm chí đơn giản chỉ là trong những mối quan hệ cá nhân hàng ngày thôi, cái nguyên lý này nó vẫn vẹn nguyên giá trị. Hoàn toàn đúng. Nó là nguyên lý chung của sự kết nối giữa người với người. Chúng ta không thể mà ảo ép buộc người khác phải trung thành với mình chỉ bằng việc lớn tiếng đòi hỏi, hay là cố dìm cái giá trị của bản thân xuống mức rẻ mạt nhất được. Sự trung thành bền vững, nó được xây dựng từ những biên gạch hoàn toàn vô hình cơ. Đó là sự tận tâm, cách làm việc có tính toán đàng hoàng. Và cả việc kiên trì trao đi những giá trị dù là nhỏ bé nhất một cách hữu ích mà không hề nhăm nhăm đòi lại lợi ích ngay tức khắc. Chính cái sự điềm tĩnh và bền bỉ đó, theo thời gian, nó sẽ tạo ra một cái áp lực vô hình. Một áp lực khiến người khác cảm thấy vô cùng trân trọng và cực kỳ khó khăn nếu họ phải nói lời từ chối với chúng ta. Sự phân tích đó đưa chúng ta đến một góc nhìn thậm chí còn rộng lớn hơn rất nhiều. Trong một cái kỷ nguyên số mà xung quanh ai nấy đều ồn ào nhé, người ta thi nhau chạy đua để gây sự chú ý bằng dăm ba cái chiêu trò hào nhoáng chỉ nhằm chớp lấy ánh nhìn trong vài giây ngắn ngủi. Thì có lẽ sự tĩnh lặng, sự kiên định mang lại giá trị thực chất lại vươn lên trở thành một thứ vũ khí sắc bén nhất. Chúng ta không cần phải la hét thật to để được lắng nghe đâu, chỉ cần lặng lẽ xây dựng một ngọn hải đăng không thể nào phớt lờ. Quá tuyệt vời! Liệu sự tĩnh lặng và bền bỉ đem lại giá trị có thực sự là cách duy nhất để chúng ta cắm rễ thật sâu vào tâm trí một ai đó giữa cái thế giới đầy rẫy sự nhiễu loạn này? Đây là một câu hỏi thực sự đáng để mỗi người tự ngẫm lại sau khi bức tranh toàn cảnh đã được bóc tách ngày hôm nay.
Quá trình chuyển hóa từ việc bán hàng đơn thuần đến việc quản trị tâm lý thật sự đã mang lại rất nhiều chất liệu sâu sắc để suy ngẫm. Đúng thế. Hy vọng rằng qua cuộc hành trình lặn sâu này, cách nhìn nhận về việc quản lý những chiếc đèn giao thông trong công việc cũng như sự hiện diện của bản thân mỗi người đã trở nên rõ ràng và sắc nét hơn rất nhiều. Chúc những ai đang lắng nghe có một ngày làm việc ngập tràn năng lượng, liên tục chuyển hóa thành công những mục tiêu của mình từ vùng vàng sang vùng đỏ và bước vào một tuần mới thật sự nhẹ nhàng nhưng lại đạt hiệu suất tối đa. Và biết đâu đấy, ngay sau khoảng lặng này sẽ có một tin nhắn mang lại giá trị thực sự được gửi đi, khởi đầu cho một sự hiện diện không thể phai mờ trong tâm trí một người nào đó. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những buổi lặn sâu tiếp theo. Nếu bạn thấy video này hay thì hãy click follow và chia sẻ nhé. Như khách thấy giá tốt thì chốt booking thôi.